Món ăn nào dù có tặng 1 tỷ cũng không ăn? Không ăn với em. Tặng 1 tỷ ăn chứ. Em đưa tiền ra dụ chị là sai rồi đó. Ăn chứ. Ăn Vẫn liền là chứ. 1 tỷ nhưng mà thà mất 1 tỷ chứ không từ bỏ món ăn yêu thích, đó là món gì? Không, chị không có thèm mất 1 tỷ đâu em ơi, chị lấy 1 tỷ. Ủa Chị không có thèm mất 1 lỡ tỷ như đâu. là chị không được ăn cơm tắm suốt cả cuộc đời thì sao? Ai kiểm soát được chuyện đó? Không lên ai cũng phải ở nhà em cả ngày. Đã giả dụ rồi mà giúp chị khó ghê. Ai biết đặt là câu hỏi nó phải nó gọi là sát sao và logic nhất có thể, còn chị vẫn lách được. Rồi ok, cô gái lách luật.